nghệ sĩ Lê Bình qua đời sáng ngày 1 tháng 5, để lại niềm tiếc thương với nhiều khán giả và đồng nghiệp. Trong mắt của các nghệ sĩ đàn em như Ốc Thanh Vân, Trịnh Kim Chi, Minh Hà, Lê Bình là người tài năng và nhân cách lớn. Nhiều giọt nước mắt đã rơi xuống hơn 2 ngày qua tại nhà tang lễ số 3 Bộ Quốc phòng, thành phố Hồ Chí Minh. Họ tiếc thương cho sự kết thúc một kiếp người sau hơn 1 năm chống chọi với bệnh ung thư quái ác. Trong lễ tang của cố nghệ sĩ Lê Bình, trời đổ mưa. Nhiều nghệ sĩ vẫn đang đến nhà tang lễ số 5 Phạm Ngũ Lão, Gò Vấp thắp cho người quá cố trước khi trở về đất mẹ. Gia đình cố nghệ sĩ nén đau thương tổ chức hậu sự, đáp lễ khách quan tới viếng. Trong lễ tang, chú chó nhỏ có tên Lucky được gia đình cột tang trắng, quấn quýt bên linh cữu chủ nhân. Người bạn nhỏ này của nghệ sĩ Nghê Bình chỉ quanh quẩn trong khu vực làm lễ viếng. Đến đêm, gia đình cột chú chó lại, Lucky chỉ nằm im một chỗ, không hề tạo ra tiếng động phá vỡ không khí lễ tang. Con gái cố nghệ sĩ Lê Bình cho biết, chú chó Lucky rất quấn ba Lê Bình. Những khi con cái đi làm hết, nghệ sĩ Lê Bình làm bạn với chú chó nhỏ này. Khi đổ bệnh, vì nhớ nó nên gia đình phải giấu bệnh viện, đưa Lucky vào thăm chú. Những ngày cuối đời, cố nghệ sĩ vẫn đau đáu vì để Lucky ở nhà một mình. Khi có ai đó dắt đến chú chó nhỏ, ông lại rưng rưng nước mắt. Nhiều nghệ sĩ Việt đã đến thắp hương cho cố nghệ sĩ Lê Bình, như danh hài Trấn Thành, Trường Giang, dù bận rộn cũng lặng lẽ tới thắp hương. Từ tháng 4 2018, nghệ sĩ Lê Bình phát hiện mình mắc bệnh ung thư phổi. Sau 4 tháng điều trị, đến đầu tháng 9 2018, bệnh tình của nghệ sĩ Lê Bình chuyển biến tích cực. Tháng 11 2018, sau nhiều tháng để điều trị bệnh ngoại trú, tình trạng bệnh của nam diễn viên đã di căn vào xương. Vẽ mưu sinh, bôn ba bước vào nghề. Đời nào có ai hay, bơ vơ thì còn thơ. Thuở cắm sắt đến trường, đã vắng câu hát ru. Thiếu tình mẹ nghĩa cha, vui buồn ai nào biết. Rồi tự vẽ ước mơ cho vai diễn cuộc đời, gửi tròn nghĩa âm tình vào cuộc đời nghệ sĩ. Mà đời có mấy ai được sống hết ước mơ, hồi ký còn dở dang ra đi lòng vương mang. Dẫu cuộc tình tan vỡ, vẫn tròn nghĩa phu thê. Số kiếp đời oán hiu, một mình lúc sẽ chiều.
vô thường và vô thường. Đời nghệ sĩ may ai, các đời mãi hy sinh, lo trọng nhờ gia đình. Rồi tự vẽ ước mơ cho vai diễn cuộc đời, gửi tròn nghĩa ân tình vào cuộc đời nghệ sĩ. Mà đời có may ai được sống hết ước mơ, hồi khi còn dở dang ra đi lòng vương mang. Dẫu cuộc tình tan vỡ vẫn tròn nghĩa phu thê, số kiếp đời oán hiu một mình lúc sẽ chiều. Vô thường và vô thường, đời nghệ sĩ may ai, các đời mãi hy sinh, lo trọng nơ gia đình. Dẫu cuộc tình tan vỡ vẫn tròn nghĩa phu thê, số kiếp đời oán hiu một mình lúc sẽ chiều. Vô thường và vô thường, đời nghệ sĩ may ai, cả đời mãi hy sinh, lo trọn nơi gia đình. Vô thường và vô thường, đời nghệ sĩ may ai, cả đời mãi hy sinh, lo trọn nơi.